Tại buổi họp báo chính thức trước thềm sự kiện, không khí vô cùng sôi động. CEO Yang Jong-ho là người dẫn dắt chương trình. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu buổi họp báo. Đầu tiên, sẽ là cuộc phỏng vấn với các võ sĩ của trận đồng chính. Một phóng viên lập tức đặt câu hỏi cho Yoo Jin-min. Anh ta nhấn mạnh sự ủng hộ cuồng nhiệt mà cô nhận được từ các fan nam, nhưng cũng đề cập đến tin đồn rằng X1 chỉ sắp xếp cho cô những đối thủ dễ dàng để duy trì sự nổi tiếng. Yoo Jin, với vẻ mặt lạnh lùng, cầm lấy micro. Cô bình tĩnh đáp trả. Cô đã từng đối đầu với các võ sĩ hạng 3 và hạng 4 và đã chiến thắng họ bằng đòn khóa xiết, chứ không phải bằng quyết định của trọng tài. Gọi họ là đối thủ dễ dàng sẽ là một sự sỉ nhục đối với những võ sĩ đó, cô nói, giọng đanh thép. Câu hỏi tiếp theo nhắm vào đối thủ của cô, Seung-gun. Phóng viên nhắc lại một cuộc phỏng vấn trong quá khứ, nơi Seung-gun đã mỉa mai Yoo Jin rằng nếu quá yêu tiền thì nên đi làm người nổi tiếng. Yoo Jin chỉ liếc nhìn, không cảm xúc. Seung-gun giải thích, ý của cô ta không hoàn toàn như vậy. Lúc đó, cô ta chỉ đọc được một bài báo về việc một sự kiện bị hoãn 2 tuần vì lịch trình cá nhân của Yoo Jin. Ý của cô ta là, kiếm tiền không có gì sai, nhưng với tư cách là một võ sĩ MMA, Yoo Jin nên ưu tiên trận đấu trước. Phóng viên quay sang Yoo Jin. Cô Min, cô có gì để nói về điều đó không? Yoo Jin mỉm cười. Cô nói rằng câu chuyện đó là về sự kiện Showtime năm ngoái. Và tóm lại, không có điều gì Seung-gun nói là sự thật cả. Sự trì hoãn là do vấn đề nhập cảnh của một võ sĩ nước ngoài trong trận đấu chính. Tôi không biết tại sao cô ấy lại cố gắng đổ lỗi cho tôi, Yoo Jin kết luận. Wyon ngồi bên cạnh, thầm nghĩ, cô ấy vẫn ngầu như mọi khi. Rồi cậu lại nghĩ đến những lúc Yoo Jin cười đùa thoải mái chỉ khi ở bên mình và không khỏi tủm tỉm một mình. Buổi phỏng vấn trận đồng chính kết thúc, giờ là lúc dành cho sự kiện chính. Một phóng viên lập tức đặt câu hỏi cho Wyon. Anh Lee, đây là lần thứ 2 anh nhận được lời đề nghị từ SFC kể từ năm ngoái. Anh có thể cho chúng tôi biết liệu anh có chấp nhận hay không? Wyon trả lời một cách khéo léo, rằng còn quá sớm để nói, vì SFC chưa gửi hợp đồng, và họ có lẽ sẽ không gửi nếu cậu thua trận này. Phóng viên vặn lại, vậy ý anh là anh có thể không đến được SFC? Tất nhiên là không, Wyon nhếch mép, bởi vì tôi sẽ không thua Seong Chan. Cậu quay sang đối thủ của mình. Anh nghĩ sao? Seong Chan cũng cười khẩy. Ai biết được, bất cứ điều gì cũng có thể xảy ra trong lồng bát giác. Nhưng tôi có thể tự tin nói rằng, giữa hai chúng ta, tôi là võ sĩ giỏi hơn. Một màn đối đáp đầy khiêu khích, cả khán phòng xôn xao. Một phóng viên khác hỏi, vậy tin đồn Wyon và Seong Chan không ưa nhau là sự thật? Wyon không ngần ngại xác nhận, không phải tin đồn đâu, chúng tôi căm ghét nhau. Cậu giải thích, họ chỉ đang diễn kịch thân thiện vì dù sao cũng sắp đánh nhau. Nhưng tôi sẽ không nương tay trong trận đấu đâu, nên đừng lo. Cả khán phòng bật cười. Câu hỏi tiếp theo dành cho Seong Chan. Vật luôn là phong cách chính của anh. Với tư cách là đô vật giỏi nhất trong hạng cân, anh đánh giá thế nào về kỹ năng vật của Wyon? Seong Chan trả lời một cách mỉa mai. Khó nói lắm. Tôi chưa bao giờ thấy cậu ta vật trước đây. Tuy nhiên, tôi đã thấy cậu ta bị quật vào lồng nhiều lần, và cảnh đó thật ngoạn mục. Thằng khốn này, Wyon lẩm bẩm. Seong Chan kết luận, đó chính là Wyon mà mọi người sẽ thấy trong trận đấu, và còn nhiều hơn thế nữa. CEO Yang ngồi đó, mỉm cười mãn nguyện. Từ khi nào mà hai đứa này lại ăn ý với nhau thế nhỉ? Buổi họp báo còn tốt hơn cả mong đợi của mình. Có vẻ chúng ta lại trúng số độc đắc rồi. Ngọt ngào. Ông định kết thúc buổi họp báo, thì một giọng nói vang lên. Chỉ một câu hỏi nữa thôi. Một phóng viên kỳ lạ với mái tóc xoăn đứng dậy. Anh ta nhắm thẳng vào Wyon. Wyon, anh đã trở thành nhà vô địch chỉ sau 5 trận đấu, và chuẩn bị đến SFC chỉ sau một trận bảo vệ đai. Anh có nghĩ rằng mình đã quá ích kỷ không? Không khí trong phòng đột nhiên lạnh đi. Tôi đã theo dõi mọi cuộc phỏng vấn và trận đấu của anh, và anh hoàn toàn là một kẻ đạo đức giả. Phóng viên tiếp tục. CEO Yang định cắt lời, nhưng Wyon đã ra hiệu cho ông. Cậu thì thầm với CEO rằng nếu cậu lùi bước bây giờ, nó sẽ chỉ tạo thêm chủ đề cho các phóng viên và người hâm mộ bàn tán. Dù âm mưu của hắn là gì, sao mình không thử chơi cùng một chút nhỉ? Wyon ra hiệu cho phóng viên tiếp tục. Cảm ơn, anh ta nói. Khi Baek Hun giành đai, đây là những gì anh đã nói với anh chỉ muốn lợi dụng tôi để gây chú ý. Tuy nhiên, khi anh thắng Pereira, anh đã dùng sự chú ý đó để tự mình giành cơ hội tranh đai, nghe như tiêu chuẩn kép đối với tôi. Wyon định đáp lại, nhưng phóng viên vẫn chưa xong. Anh ta lôi ra một bài báo cũ. Anh cũng được trích dẫn trong tạp chí Fight Club số tháng 12 năm ngoái, nhà vô địch không nên có quyền chọn đối thủ của mình. Nếu người hâm mộ yêu cầu, anh ta nên đấu với bất kỳ ai. Đây là lời của chính anh, phải không? Hay biên tập viên đã bóp mèo nó? Yoo Jin liếc nhìn Wyon. Cậu bình thản đáp lại, đúng, đó là lời của tôi. Nhưng anh đã tự mình chọn Kim Seong Chan làm đối thủ cho trận bảo vệ đai. Anh có thể giải thích được không? Cả khán phòng im lặng,
chờ đợi câu trả lời của nhà vô địch. Wyon cầm micro. Trước hết, cảm ơn vì đã nghiên cứu kỹ lưỡng. Cậu bắt đầu giải thích. Hãy bắt đầu với Pereira. Anh ta được hứa một suất tranh đai với điều kiện phải đánh bại tôi, và vì tôi đã đánh bại anh ta, tôi nghĩ mình nên yêu cầu cơ hội đó cho bản thân. Và đúng vậy, tôi đã lợi dụng dư luận để làm lợi cho mình. Đó là cách các võ sĩ MMA chúng tôi sống. Có vấn đề gì sao? Anh không nghĩ rằng mình đã cướp đi cơ hội của một võ sĩ khác sao? Tôi đã giành lấy cơ hội đó. Wyon gằn giọng, ánh mắt sắc lẹm. Mọi thứ trên thế giới này đều là một cuộc cạnh tranh. Chỉ một người có quyền đối mặt với nhà vô địch, nhưng anh đang nói rằng chúng ta nên xếp hàng và chờ đến lượt sao? Anh phải chứng minh giá trị của bản thân. Nếu tôi không xứng đáng, CEO sẽ không bao giờ sắp xếp trận đấu ngay từ đầu. Nhưng tại sao anh lại hung hăng với Backhun như vậy? Hãy nắm rõ sự thật đi. Anh ta đã chọn tôi từ trên trời rơi xuống và cố gắng lợi dụng tôi, nên tôi đã biến tình thế đó thành lợi thế của mình và dùng nó để chống lại anh ta. Wyon quay sang gã phóng viên. Nhân tiện, tên anh và tòa soạn của anh là gì nhỉ? Tại sao anh lại hỏi? Wyon quay sang các phóng viên khác. Có ai biết tên anh ta và anh ta từ đâu đến không? Lẽ ra phải có trong danh sách đăng ký chứ. Này, đợi đã. Anh đang làm gì vậy? Cái gì? Tôi không được phép biết về anh trong khi anh biết tất cả về tôi sao? Như vậy không phải là đạo đức giả à? Wyon nhếch mép. Tôi biết những người như anh chỉ trích người khác chỉ vì anh có thể. Dù anh ta có chọn ai làm đối thủ, các người cũng sẽ chỉ trích thôi. Anh ta đã đánh bại Backhun, Seung Hyun Lim thì bị thương, và bất kỳ ai thấp hơn đều sẽ là một trận đấu dễ dàng. Về mặt đó, Seong Chan là người phù hợp nhất để làm đối thủ của tôi. Và chúng tôi thậm chí còn có lý do chính đáng để chiến đấu. Jujin cũng tiếp lời. Tôi chắc rằng anh đã nói tất cả những điều đó dù biết rõ hoàn cảnh của chúng tôi, và tôi không có vấn đề gì với điều đó. Dù là vì tôi là một mục tiêu dễ dàng, hay đó là công việc của anh, hay anh chỉ không thích tôi không quan tâm. Nhưng từ bây giờ trở đi, Wyon đập bàn, đứng dậy và chỉ thẳng vào mặt gã phóng viên. Nếu anh định nói xấu, thì hãy ngừng trốn tránh như một kẻ hèn nhát và nói thẳng vào mặt tôi đây này. Sau buổi họp báo đầy kịch tính, cả đội Attack lên xe ra về. CEO Yang tỏ ra vô cùng hài lòng, dù trong mắt ông vẫn ánh lên một chút tiếc nuối. Ông lẩm bẩm, cậu quá giỏi để có thể để đi mất. Đối với gã phóng viên đã cố gây sự, CEO Yang đảm bảo sẽ tìm ra hắn là ai và cấm cửa vĩnh viễn. Một cái kết thích đáng cho một kẻ cố gắng hạ bệ các võ sĩ và cả tổ chức. Trong xe, Tây Giang tỏ ra hả hê. Thật đã quá đi. Lẽ ra chúng ta nên bẻ gãy ngón tay của hắn để xem hắn có viết được bài báo nào nữa không. Seung Hun cằn nhằn, đừng nói nhảm nữa. Anh đang gieo rắc ý tưởng đấy. Nhưng Tây Giang vẫn không dừng lại. Chẳng lẽ chúng ta cứ ngồi yên chịu trận từ một thằng khốn đang cố chơi xỏ chúng ta sao? Tôi đang nói rằng tốt nhất là nên tránh rắc rối. Một hành động sai lầm có thể hủy hoại danh tiếng của chúng ta đấy. Seung Hun nói, rồi quay sang Wyon. Cả cậu nữa, Wyon. Cậu không cần phải tự mình xử lý chuyện đó. Ngài Yang đã có thể lo liệu rồi. Em biết. Em sẽ cẩn thận hơn từ bây giờ. Wyon đáp, nhưng nụ cười trên môi cho thấy cậu không hề hối hận. Đinh, một tin nhắn đến. Là sticker con thỏ hồng giơ ngón tay cái từ Jujin. Wyon bật cười. Jujin ngồi ở ghế sau, cũng đang mỉm cười. Cả hai đã tạo một nhóm chat riêng. Và hiệu ứng của buổi họp báo đã vượt ngoài sức tưởng tượng. Video lan truyền chóng mặt cả trong và ngoài nước. 3 đài truyền hình nước ngoài đã ký hợp đồng phát sóng sự kiện. Toàn bộ vé đã được bán hết. CEO Yang thì cười không ngớt, đám đông thì gào thét đến khản cổ. Trong phòng chờ, Sang-guk ra hiệu kết thúc buổi tập nhẹ. Tốt, đủ rồi. Wyon ngồi phịch xuống, lắng nghe tiếng tim đập thình thịch. Anh đang nghe tiếng những cú đấm vang lên từ phòng tập của Jujin. Qua, đợi đã. Trợ lý huấn luyện viên của Jujin la lên. Đủ rồi. Cô đang cố tự vắt kiệt sức mình trước trận đấu à? Tôi ổn. Chuyện này chẳng là gì cả. Jujin gắt gỏng. Không ổn chút nào. Đừng hành động như một kẻ nghiệp dư nữa và nghỉ ngơi đi. Thôi được, thêm một chút nữa thôi. Jujin. Sang-guk bước vào, giọng nghiêm nghị. Nghỉ ngơi đi. Jujin đành phải tuân lệnh. Sang-guk và Wyon ngồi xuống ghế. Sao cứng đầu thế? Em lo lắng à? Wyon hỏi. Làm sao mà không được? Đây là trận tranh đai mà. Tôi chưa bao giờ lo lắng cả. Anh muốn huy chương à? Jujin vặn lại. Cô thừa nhận mình liên tục nghi ngờ bản thân, lo sợ sẽ thất bại và mọi thứ sẽ trở nên vô ích. Một người tài năng như anh khó mà hiểu được. Cô đúng một nửa, Wyon nói. Tôi chưa bao giờ nghi ngờ bản thân, nhưng cô cũng sai một nửa. Cậu giải thích, khi còn chơi các môn thể thao khác, cậu luôn cảm thấy tội lỗi và lo lắng. Lý do cậu bình tĩnh bây giờ không chỉ vì tài năng. Không giống như lúc đó, bây giờ tôi có những người đồng đội quan tâm, giúp đỡ và tin tưởng vào tôi.
Làm sao tôi có thể nghĩ đến việc thua cuộc khi mọi người đều tin rằng tôi sẽ chiến thắng? Eugene nhìn cậu, rồi mỉm cười. Anh đúng là khác biệt, thậm chí là đặc biệt. Vậy thì cô cũng không cần phải lo lắng nữa. Tại sao? Bởi vì một gã đặc biệt như tôi tin rằng cô sẽ chiến thắng. Vì vậy, đừng nghi ngờ bản thân mình. Bởi vì người chiến thắng hôm nay sẽ là cô. Wayong nói, rồi nhẹ nhàng đặt tay lên tay Eugene. Eugene chỉ biết nói, anh đúng là một tên ngốc. Nhưng trong lòng cô, sự lo lắng đã tan biến. Được rồi, cứ chờ đấy. Tôi sẽ trở lại để truyền lại tinh thần chiến thắng đó. Tuyệt, tôi sẽ mong chờ. Wayong mỉm cười. Và rồi, thời khắc đó cũng đã đến. Và bây giờ, chúng ta sẽ bắt đầu sự kiện đồng chính của X1085. Ở góc đài xanh, võ sĩ hạng 2 của hạng rơm, viên đạn bạc Eugene Min. Eugene bước ra, lạnh lùng nhưng đầy quyết tâm. Lối đánh chính của cô là judo, nhưng cô lại chuyên về các đòn đánh đứng. Trong 9 chiến thắng, có tới 7 trận là bằng knockout. Và ở góc đài đỏ, nhà vô địch, sư tử cái, Seungwon No. Seungwon gầm lên, cô là nữ hoàng của hạng rơm, đã bảo vệ đai 3 lần và được xếp hạng 11 thế giới. Một con quái vật trong số những quái vật. Hai nữ chiến binh đối mặt nhau, trọng tài ra hiệu lệnh cuối cùng. Chạm găng, về góc đài. Góc xanh, sẵn sàng. Eugene gật đầu. Góc đỏ, sẵn sàng. Seungwon gật đầu. Không khí căng như dây đàn. Vai. Trận đấu bắt đầu. Cả hai võ sĩ di chuyển, quan sát lẫn nhau. Eugene là người đầu tiên chiếm lấy trung tâm lồng bát giác. Bình luận viên nhận xét, nhà vô địch Seungwon đang khá thận trọng, một điều bất thường so với lối đánh hung hãn của cô. Bất ngờ, cả hai cùng lao vào. Kapow. Một cú đá thấp từ Seungwon được đáp lại bằng một cú phản đòn từ Eugene. Có vẻ Seungwon đã chịu nhiều sát thương hơn. Cô ta lùi lại để lấy lại thế trận, nhưng Eugene không cho cô cơ hội đó. Cô áp sát, tung ra một loạt đòn. Seungwon kịp thời né được, rồi đáp trả bằng một cú móc phải. Nhưng Eugene đã đoán trước được. Cô lách người né đòn, rồi ngay lập tức lao vào vật. Seungwon cũng không phải dạng vừa, cô né được cú take down và chụp. Eugene đã tóm được gáy đối thủ, thực hiện một đòn khóa cổ Thái Lan. Cô liên tục tung ra những cú lên gối vào người Seungwon. Seungwon gầm lên, dùng sức mạnh kinh hoàng của mình để phá vỡ thế khóa. Cô đẩy Eugene ra, nhưng những cú lên gối đã gây ra sát thương đáng kể. Eugene đã chiếm được thế thượng phong ngay từ đầu trận đấu. Hiệp đấu tiếp tục. Seungwon lao tới với một loạt cú đấm, nhưng Eugene né tránh một cách uyển chuyển. Cô tìm thấy sơ hở và tung một cú đá vào thân người đối thủ. Wham! Nhưng nó không đủ để ngăn cản Seungwon. Một cú chỏ phải từ nhà vô địch găm thẳng vào đầu Eugene. Nhưng Eugene không hề lùi bước. Cô đáp trả bằng một cú đấm vào bụng. Cả hai lao vào nhau. Seungwon tìm cách khóa tay dưới, ghi Eugene vào lồng bát giác. Cô ta liên tục tấn công vào đùi Eugene, cố gắng phá hỏng khả năng di chuyển của đối thủ. Nhưng Eugene đã chờ đợi điều này. Cô dùng hông, thực hiện một kỹ thuật judo kinh điển. Ép gum, một cú hông quật tuyệt đẹp. Seungwon bị quật ngã xuống sàn một cách nặng nề. Tuyệt vời. Eugene nhắc nhở chúng ta rằng cô ấy là một võ sĩ judo. Seungwon vẫn còn choáng váng. Eugene lao tới, nhưng nhà vô địch đã kịp thời né được. Tuy nhiên, trước khi cô ta kịp đứng dậy, một cú đấm thẳng từ Eugene đã găm vào mặt cô. Smash. Seungwon bị đẩy lùi về phía lồng. Đây là cơ hội của Eugene. Cô lao vào, nhưng Seungwon, ngay cả trong tư thế bất lợi, vẫn phản công mạnh mẽ. Cả hai lại lao vào một cuộc đôi công nảy lửa. Đinh đinh đinh, chuông báo hết hiệp 1 vang lên. Đó là một hiệp đấu căng thẳng từ đầu đến cuối. Eugene đã cho thấy một chiến thuật bất ngờ khi đối đầu trực diện với Seungwon. Sẽ rất thú vị để xem liệu cô có thể duy trì được thế trận này trong hiệp 2 hay không. Trong giờ nghỉ giữa hiệp, Sang-guk vạch ra chiến lược cho Eugene. Hít thở sâu vào, Eugene, con đang có một khởi đầu tốt. Ông phân tích, cô đang dẫn trước về điểm số, nên trong hiệp 2, Seungwon chắc chắn sẽ tấn công quyết liệt để gỡ gạc. Chúng ta sẽ chuyển sang chiến thuật đánh và chạy. Eugene chỉ gật đầu. Sang-guk dặn dò, một khi bắt đầu chiến thuật này, Seungwon sẽ nổi điên và mắc nhiều sai lầm hơn. Đó chính là cơ hội của cô. Chỉ cần nhớ hai điều, bào mòn thể lực của cô ta bằng lối đánh du kích và đôi công như chúng ta đã lên kế hoạch. Bíp, hiệp 2 bắt đầu. Đúng như dự đoán, Seungwon lao lên tấn công. Cô tung một cú jab, nhưng Eugene dễ dàng né được và đáp trả bằng một cú phản đòn. Wham! Cô bồi thêm một cú đá tầm thấp. Seungwon nghiến răng chịu đòn. Nhưng nhà vô địch không phải tay mơ. Cô ta nhử bằng một cú đá, rồi bất ngờ lao tới, tung một cú Superman Punch. Smash! Cú đấm găm thẳng vào mặt Eugene. Cô không kịp đỡ. Seungwon tiếp tục dồn ép bằng một loạt cú đấm. Eugene chỉ có thể co cụm phòng thủ. Seungwon lại nhử bằng một cú jab, rồi lao vào vật. Nhưng lần này, Eugene đã chuẩn bị.
Cô đáp trả cú Takedown bằng một cú lên gối. Seungwon trúng đòn, nhưng cô ta vẫn không dừng lại, quyết tâm quật ngã Yujin. Cô ta gầm lên, ta sẽ hạ mày bằng sức mạnh. Nhưng Yujin đã nhanh hơn một bước. Cô vòng tay qua cổ, khóa chặt Seungwon trong một đòn guillotine chốc. Guillotine chốc. Yujin phản đòn tackle bằng một đòn guillotine chốc. Chết tiệt, cô ta sẽ giết chết mình. Seungwon nghĩ. Bằng một nỗ lực phi thường, cô ta nhấc bổng Yujin lên và dầm. Cô ta đập mạnh Yujin vào hàng rào lồng. Đòn khóa đã được hóa giải. Nhưng Yujin không hề buông tha. Cô dùng toàn bộ trọng lượng cơ thể để đè lên, tiếp tục gây áp lực lên cổ họng của Seungwon. Nhà vô địch đang dần bị bào mòn thể lực. Thời gian trôi nhanh, trong chớp mắt, trận đấu đã bước sang hiệp thứ 5, hiệp cuối cùng. Mọi thứ sẽ được định đoạt trong 5 phút tới. Yujin vẫn duy trì được lợi thế dẫn điểm, nhưng nhà vô địch Seungwon cũng không hề tỏ ra thua kém. Yujin thầm nghĩ, cô đã bào mòn thể lực của Seungwon hết mức có thể, tung ra nhiều đòn trúng đích hơn, nhưng nhà vô địch vẫn đứng vững. Thể lực của cô ta trâu đến mức nào vậy? Yujin tự hỏi. Seungwon lại một lần nữa lao vào vật. Nhưng đó là một đòn nhử, một cú đấm thẳng lao tới. Không sao, mình biết nó sẽ đến. Chỉ cần đồng bộ và tung ra cú phản đòn, Yujin nghĩ. Nhưng cơ thể cô không còn nghe theo ý muốn. Cú phản đòn của cô đã chậm một nhịp. Smash. Cú đấm của Seungwon trúng đích. Yujin choáng váng. Chết tiệt, Yujin đã đến giới hạn rồi sao? Sang-guk gào lên. Tỉnh lại đi, Yujin. Một cú đấm nữa lao tới. Yujin ngã gục xuống sàn. Yujin đã ngã. Seungwon đang lao tới để kết liễu cô ấy. Chống cự lại đi. Nằm trên sàn, Yujin vẫn cố gắng phòng thủ. Cô tung một cú đá lên để tạo khoảng cách. Whack. Seungwon phá vỡ hàng phòng ngự. Kết thúc rồi. Yujin ngã gục xuống sàn. Seungwon không bỏ lỡ một giây, lao vào với những cú đấm giã gạo tàn bạo. Bốp, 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 giã gạo liên tục. Seungwon không hề nương tay. Yujin chỉ có thể ôm chặt lấy đối thủ để thoát khỏi cơn mưa đòn. Nhưng Seungwon vẫn tìm được kẽ hở để ra đòn. Trong khoảnh khắc đó, Yujin thầm thừa nhận. Công nhận, cô mạnh thật đấy, Seungwon no. Đây chính là sức mạnh của nhà vô địch, của võ sĩ hạng 11 thế giới. Yujin nghĩ, bình thường, có lẽ cô đã muốn bỏ cuộc rồi, nhưng, lần này, mình sẽ không từ bỏ. Cô nhớ lại lời động viên của Waiong, ý chí chiến đấu của cô bùng lên dữ dội. Yujin dùng hết sức bình sinh, xoay người, thực hiện một đòn quét trụ từ tư thế nằm. Seungwon mất thăng bằng. Yujin chớp thời cơ, thoát khỏi thế bị đè và tìm cách khóa chân đối thủ. Nhưng Seungwon quá khỏe, cô ta gồng mình và thoát ra được. Yujin không bỏ cuộc. Cô xoay người, chuyển từ đòn khóa gối sang khóa cổ chân. Một pha chuyển đổi kỹ thuật quá mượt mà. Seungwon gào lên trong đau đớn, cố gắng xoay người để giảm áp lực, nhưng Yujin không buông tha. Bụp, bằng một cú đá gót chân, Seungwon đã phá được thế khóa. Gánh nặng thể lực đã khiến đòn khóa của Yujin bị lỏng. Bình luận viên nhận xét. Cả hai đều đã thấm mệt, nhưng Seungwon là người lấy lại thế trận. Cô đứng dậy, trong khi Yujin vẫn còn đang thở dốc. Đây là cơ hội cuối cùng của mình, Yujin nghĩ. Đây là kết thúc sao? Từ góc đài, Sang-guk hét lên, lao vào đi. Chân cô ta có vấn đề rồi. Đúng vậy. Dù đã thoát khỏi các đòn khóa, chân của Seungwon đã bị tổn thương nặng. Cô ta đang loạng choạng. Sang-guk gào lên, tấn công. Dốc hết sức mình đi. Yujin dậm mạnh chân, lao tới. Cô tung ra một loạt cú đấm, không chút do dự. Bốp, bốp, bốp. Seungwon cố gắng phản công, nhưng lại dính một đòn phản công khác từ Yujin. Yujin tiếp tục dồn ép bằng một loạt đòn. Seungwon chỉ có thể co cụm phòng thủ. Yujin tung một cú uppercut, phá vỡ hàng phòng ngự. Gối của Seungwon khuỵu xuống. Yujin tóm lấy gáy đối thủ và wham, một cú lên gối trời giáng. Nhà vô địch ngã gục, lảo đảo dựa vào hàng rào lồng. Đây là cơ hội của Yujin. Cô lao tới. Chiếc đai vô địch chỉ còn cách vài inch nữa thôi. Trong phòng chờ, không khí tĩnh lặng đến đáng sợ. Waiong đang tự quấn băng tay, chuẩn bị cho trận chiến lớn nhất sự nghiệp. Từng động tác đều chậm rãi, dứt khoát. Seung-hun bước đến. Waiong, sẵn sàng chưa? Waiong siết chặt nắm đấm. Rồi, đi thôi. Cả đội bước ra khỏi phòng chờ, tiến về phía ánh đèn chói lòa của sân khấu. Tiếng hò reo của hàng vạn khán giả dội vào tai. Trận đấu đồng chính đã kết thúc. Đinh đinh đinh. Chuông báo hết hiệp 5 vang lên. Trọng tài phải tách hai nữ võ sĩ ra. Cả hai đều đã kiệt sức. Xin hãy dành một tràng pháo tay cho hai võ sĩ. Họ đã cống hiến tất cả trong đêm nay. Kết quả sẽ được quyết định bởi ban giám khảo. Liệu sẽ có một nhà vô địch mới lên ngôi? Yujin hít một hơi thật sâu, rồi gầm lên một tiếng vang dội cả nhà thi đấu. Yujin, Sang-guk chạy tới. Em cảm thấy như sắp chết, thầy ạ, cô thều thào. Sang-guk vỗ nhẹ vào vai cô.
Thầy biết, em đã đấu rất tuyệt. Thầy rất tự hào về em. Nghe những lời đó, Eugene bật khóc. Cô xin lỗi vì đã không thể làm tốt hơn. Sang-guk chỉ an ủi, không sao đâu, em đã làm hết sức mình rồi. Đừng từ bỏ hy vọng. Và rồi, kết quả được công bố. Trọng tài nắm lấy tay Eugene, giơ cao lên. Cô đã chiến thắng. Chiếc đai vô địch được trao cho cô. Eugene bật khóc nức nở trong vòng tay của đồng đội. Một chiến thắng nghẹt thở và đầy cảm xúc. Trong phòng thay đồ, cả đội đang ăn mừng. Cậu làm được rồi, Eugene. Hai đứa nhỏ của chúng ta đều là nhà vô địch. Tự hào quá đi. Nhưng Sang-guk đã cắt ngang. Nào, chúng ta có thể ăn mừng sau. Bây giờ, hãy tập trung vào Won. Cậu ấy sắp lên sàn rồi. Eugene bước đến bên Won. Tôi biết anh sẽ thắng mà. Cô nói, nụ cười rạng rỡ. Won cũng cười đáp lại. Eugene chìa nắm đấm ra. Tôi đã nói là sẽ trở lại với tinh thần chiến thắng mà. Đúng vậy. Cảm ơn nhé. Won cụm tay với cô. Tốt, giờ tôi đã có tinh thần của cô, tôi sẽ trở lại ngay. Cậu xoa đầu Eugene, khiến cô đỏ mặt. Nhưng Won không hề hay biết, cậu đã bị hai người đồng đội kẹp cổ lôi đi. Cậu nghĩ mình ngầu lắm à? Và bây giờ, đã đến lúc cho sự kiện chính. Ở góc đài xanh Top Gun, Kim Seong-chan, liệu anh ấy có thể giành lại đai vô địch đêm nay không? Và đối thủ của anh ấy, ở góc đài đỏ, nhà vô địch, thiên tài, Lee Won. Vẫn là màn ra mắt đầy sôi động như mọi khi. Hai võ sĩ cuối cùng cũng đối mặt nhau trong lồng bát giác. Trước khi trọng tài ra hiệu lệnh cuối cùng, Won bất ngờ hỏi Seong-chan, giữa thiên tài và ngôi sao tỏa sáng, anh nghĩ biệt danh nào hợp hơn? Một màn cà khịa quen thuộc. Seong-chan chỉ đáp, cả hai đều tệ. Thật à? Thế thì thiên tài vậy. Cậu đúng là không khá lên được chút nào. Tối nay cậu sẽ bị đánh cho bầm dập vì tội đó đấy. Ồ vậy à? Thế thì anh nên lo cho đôi môi của mình đi, vì tối nay anh sẽ phải hôn sàn đấy. Đủ rồi đấy, hai người, trọng tài cắt ngang, chạm găng, về góc đài. Hai nắm đấm chạm vào nhau. Góc đỏ, sẵn sàng. Won gật đầu. Góc xanh, sẵn sàng. Seong-chan gật đầu. Hai đôi mắt tóe lửa nhìn nhau. Vai. Cuối cùng, trận đấu giữa Lee Won và Kim Seong-chan đã bắt đầu. Trái tim tôi đang đập liên hồi vì phấn khích. Dĩ nhiên, trận đấu nào cũng thú vị, nhưng các trận đấu của Lee Won luôn có điều gì đó rất đặc biệt. Không lãng phí một giây, Won lập tức lao lên tấn công. Cậu tung ra một vài cú jab thăm dò, nhưng Seong-chan dễ dàng chặn và né được. Seong-chan cũng không vừa, anh ta phản công bằng một loạt cú uppercut và móc. Quỹ đạo các cú đấm của Seong-chan sắc bén và gọn gàng, cho thấy anh ta đã dành rất nhiều thời gian để cải thiện kỹ năng đánh đứng của mình. Cũng phải thôi, trận thua trước Baekhun đã cho thấy điểm yếu của anh ta. Won lao vào giữa làn mưa đấm. Cậu tung một cú đấm thẳng, nhưng Seong-chan đã giơ tay đỡ. Tuy nhiên, đó chỉ là một đòn nhử. Mục tiêu thực sự của Won là phần thân. Kapow, cú đấm trúng đích. Won tiếp tục bằng một cú đá tầm trung, nhưng Seong-chan đã kịp thời chặn lại. Ngay sau khi chặn đòn, Seong-chan nhảy lùi lại, tung một cú đá cao. Đó là một cú đá nare. Cú đá nare từ taekwondo. Bình luận viên hét lên, "Wham!" Cú đá găm thẳng vào thái dương của Seong-chan. Ngay khi tiếp đất, Won bồi thêm một cú lên gối, nhưng Seong-chan đã kịp chặn lại. Won không cho đối thủ thời gian để thở. Cậu tung ra một loạt cú đấm. Seong-chan giơ tay phòng thủ, nhưng Won lại tung một cú đấm vào bụng. Một sự kết hợp tuyệt đẹp. Seong-chan gục xuống vì đau. Won định tung một cú móc kết liễu, nhưng Seong-chan đã chặn được và lách người sang một bên. Một cú jab nhanh được theo sau bởi một cú takedown. Won hạ thấp trọng tâm để phòng thủ, nhưng đó lại là một đòn nhử. Cú takedown cũng là giả. Một cú móc vòng từ Seong-chan găm thẳng vào mặt Won. Đây là, ở góc đài, Seung-hun sững sờ. Đó là đòn nhử mà chúng ta đã dạy cho Won. Huấn luyện viên của đối thủ cũng rất kinh nghiệm. Won lảo đảo. Seong-chan lao tới, tung một cú móc cực mạnh, phá vỡ hàng phòng ngự của Won. Một cú móc nữa lao tới, nhưng Won đã kịp thời lách người né được. Cậu xoay người. Một cú trỏ xoay ngược từ Won. Nó đã làm Seong-chan mất thăng bằng và phá vỡ hàng phòng ngự của anh ta. Won không dừng lại, cậu tiếp tục xoay người, tung một cú đá xoay sau. Wham! Seong-chan bị hất văng vào lồng bát giác. Anh ta chưa kịp định thần thì Won đã lao tới với một cú lên gối bay, nhưng Seong-chan đã kịp né được. Cả hai lại giãn khoảng cách. Won gãi cổ, cười nhạo. Đây là cái gì? Một trận đấu gối à? Cố tỏ ra cứng rắn à, thằng nhóc? Seong-chan đáp lại. Cả hai lại trở về vị trí, trong tầm tấn công của nhau. Ánh mắt họ giao nhau, không khí căng như dây đàn. Nắm đấm của họ cùng lúc được tung ra, nhưng cú đấm của Won đã nhanh hơn nửa nhịp. Bốp! Cậu lập tức bồi thêm một cú đá,
nhưng Seong Chan đã hồi phục và giơ tay phòng thủ. Nhưng đó chỉ là đòn nhử. Wayong bất ngờ chuyển sang một cú đá Brazil, giống hệt như chiêu mà Baekhun đã dùng với cậu. Wham! Cú đá trúng đích. Wayong đã sử dụng kỹ thuật mà Baekhun dùng để chống lại chính Seong Chan. Cậu tiếp tục bồi thêm một cú đá vòng cầu. Thật bất ngờ từ Lee Wayong. Cậu ta chưa bao giờ là người hay dùng đòn đá như vậy. Bình luận viên kinh ngạc. Cậu định sẽ trở nên giỏi đến mức nào đây, Wayong? Wayong đã chiếm được thế thượng phong. Cậu dồn ép Seong Chan bằng những cú đấm liên tiếp. Seong Chan cố gắng né một cú móc, nhưng Wayong đã tung ra một cú uppercut trời giáng. Cả hai lao vào một cuộc đôi công ở cự ly gần, một cảnh tượng mãn nhãn. Trong lúc hỗn loạn, Seong Chan tìm thấy một sơ hở và tung ra một cú đá tầm thấp. Nhưng Wayong ngay lập tức đáp trả bằng một cú đá tương tự. Cậu bồi thêm một cú đá trước, nhưng Seong Chan đã tóm được chân cậu. Anh ta lao tới như một chiếc xe ủi, quyết tâm quật ngã Wayong. Mặc dù đã cố gắng trụ vững, Wayong vẫn bị đẩy ngã. Tay cậu chống xuống sàn. Seong Chan không bỏ lỡ cơ hội, anh ta lao vào giã gạo trước khi Wayong kịp hồi phục. Nhưng Wayong đã nhanh hơn, cậu lách người né đòn, và đó là một đòn khóa xiết từ phía sau. Seong Chan đã vòng tay qua cổ Wayong. Wayong gầm lên, cố gắng thoát ra, nhưng Seong Chan đã siết chặt. Wayong dùng hết sức, đập mạnh lưng Seong Chan vào hàng rào lồng. Cậu vật lộn để thoát ra, tóm lấy cánh tay của Seong Chan, rồi dùng sức mạnh của một đô vật Shrium, nhấc bổng cả người Seong Chan lên và quật ngã anh ta. Cậu ta thậm chí có thể phản đòn cả thế khóa này ư? Seong Chan kinh ngạc. Wayong đã phòng thủ địa chiến một cách hoàn hảo. Cả hai bật dậy, trở lại vị trí. Seong Chan thầm nghĩ, đấu địa chiến không dễ như vậy, phải không? Wayong cũng thừa nhận, đúng như dự đoán, Seong Chan là một đối thủ khó nhằn. Seong Chan tự phân tích, anh ta đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho địa chiến. Anh ta có lợi thế về thể lực, nhưng lại thua kém về các đòn đánh. Cách duy nhất là đưa trận đấu xuống sàn. Anh ta lao tới. Wayong cũng không hề ngần ngại, lao vào đối đầu trực diện. Cả hai lại một lần nữa trao đổi những đòn đánh uy lực. Ta sẽ quật ngã hắn từ bên cạnh, Seong Chan nghĩ. Anh ta lao vào, cố gắng thực hiện một cú takedown, nhưng thất bại. Wayong đã đọc vị được ý đồ của anh ta và tung một cú đấm phải. Làm sao có thể? Tay phải của hắn không thể với tới nhanh như vậy, Seong Chan kinh ngạc. Làm lại lần nữa. Anh ta lại lao vào, nhưng kết quả vẫn như cũ. Tại sao tay phải của hắn lại gần đến thế? Seong Chan lại dính một cú đấm phải nữa. Bình luận viên hét lên. Seong Chan hoàn toàn bối rối. Anh ta biết rõ tầm đánh của Wayong, nhưng tại sao? Anh ta nhìn kỹ lại, và rồi nhận ra, đó là thế tấn southpaw. Wayong đã chuyển sang thế tấn southpaw. Không thể nào, ta chưa bao giờ thấy cậu ta dùng southpaw trong một trận đấu trước đây. Chẳng lẽ cậu ta đã học được nó trong một khoảng thời gian ngắn như vậy? Seong Chan gầm gừ. Anh ta cho rằng Wayong chỉ đang dọa dẫm, vì ngay cả những võ sĩ SFC hàng đầu cũng khó có thể chuyển đổi thế tấn một cách tự do. Chắc chắn hắn chưa thể thành thạo được. Nếu mình làm hắn rối loạn, mình sẽ tìm thấy sơ hở. Seong Chan lao tới, tung một loạt đòn, nhưng Wayong né tránh một cách dễ dàng. Anh ta dính một cú double jab vào mặt, theo sau là một cú đấm trái thẳng. Seong Chan chạy vòng sang một bên, né được đòn tấn công. Anh ta nghĩ mình đã an toàn, nhưng một cú đá cao, Wayong không để anh ta thoát. Wham! Cú đá găm thẳng vào đầu của Seong Chan. Seong Chan lảo đảo, nhưng trong đầu anh ta không phải là cơn đau, mà là một câu hỏi kinh hoàng, hắn đã đổi về thế tấn thông thường từ lúc nào? Và rồi anh ta hiểu ra, Wayong đã lừa anh ta. Cậu đã cố tình dụ anh ta di chuyển vòng sang bên phải, đúng vào tầm tấn công của cú đá cao chân phải. Trong khoảnh khắc đó, Cựu Vương chỉ có thể tự hỏi một điều duy nhất. Gã này, thực sự là một thiên tài sao? Wham! Cú đá của Wayong trúng đích, nhưng Seong Chan vẫn trụ vững và tóm được chân cậu. Anh ta gầm lên, quyết tâm thực hiện một cú quật. Wayong nhếch mép, dùng chính lực đẩy của Seong Chan để xoay người, thực hiện một pha quét vị trí hoàn hảo. Rầm! Cựu Vương bị quật ngã xuống sàn. Wayong lập tức lao vào, chiếm lấy lưng đối thủ và khóa chặt bằng một đòn siết cổ tam giác ngược. Cậu liên tục tung ra những cú đấm vào sườn Seong Chan. Seong Chan gào lên, cố gắng chống cự. Anh ta siết chặt nắm đấm, dồn hết sức lực và đứng bật dậy. Một màn trình diễn sức mạnh không tưởng. Chết tiệt, Wayong nghĩ. Đòn khóa của cậu đã bị lỏng. Seong Chan thoát ra, nhưng lưng của Wayong đã nằm trên sàn. Không một chút do dự, Seong Chan lao vào giã gạo. Wayong chỉ kịp né được cú đấm trong gang tấc. Cậu lập tức phản công, chuyển sang một đòn omoplata, khóa chặt vai Seong Chan. Nhưng trước khi đòn khóa được siết chặt, Seong Chan đã nhanh chóng thoát ra. Quả không hổ danh là một đô vật kỳ cựu. Cả hai lại đứng dậy. Wayong tung một cú uppercut nhanh như chớp. Smash!
Seong Chan bị đẩy lùi về phía lồng bát giác. Wayong tóm lấy gáy anh ta và wham, một cú lên gối trời giáng. Chân của Seong Chan khuỵu xuống. Trong một nỗ lực cuối cùng, anh ta lao vào vật. Ta sẽ quật ngã mày bằng sức mạnh. Wayong nhảy lên, né được cú take down và thực hiện một đòn sprawl hoàn hảo, đè Seong Chan xuống sàn. Cậu nhanh chóng vòng tay qua, khóa chặt Seong Chan trong một đòn anaconda chốc. Wayong siết chặt, cậu vô hiệu hóa cả đôi chân của Seong Chan. Tình thế cực kỳ nguy hiểm. Seong Chan gào lên, cố gắng vùng vẫy, nhưng đã quá muộn. Táp, táp, anh ta đập tay xin thua. Đinh đinh đinh. Kết thúc rồi. Trận đấu đã kết thúc. Lee Wayong đã đánh bại Kim Seong Chan bằng đòn khóa xiết. Trọng tài giơ cao tay Wayong. Cậu đã bảo vệ thành công đai vô địch lần đầu tiên. Cả nhà thi đấu nổ tung. Wayong giơ cao hai tay, gầm lên trong chiến thắng. Sau trận đấu, Seong Chan lảo đảo đứng dậy. Chết tiệt, đệ thật. Tôi đã nghĩ anh thực sự định giết tôi đấy, đồ khốn, anh ta nói. Đó là ý định của tôi mà, Wayong cười đáp. Seong Chan cũng cười. Chúa ơi, cậu đúng là một thằng khốn đáng sợ. Anh ta chìa tay ra. Cảm ơn vì một trận đấu hay. Wayong bắt lấy tay anh ta. Phải, một trận đấu hay. Hai đối thủ cuối cùng cũng thể hiện sự tôn trọng dành cho nhau. Trong lồng bát giác, sau khi bắt tay đối thủ, Seong Chan thở dài. Anh ta thú nhận, mình không biết phải đối mặt với họ như thế nào. Wayong vẫn còn đang lâng lâng trong chiến thắng, ngơ ngác hỏi lại, ý anh là sao? Đối mặt với ai? Bốp, một cú vỗ nhẹ vào đầu Wayong. Bốp, một cú nữa. Hả? Wayong vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Rồi cậu cảm thấy có gì đó đang vỗ vào chân mình. Một đứa trẻ. Một cô bé với mái tóc vàng hoe buộc hai chùm đang đứng đó, nhìn cậu không chớp mắt. Đến đây nào, Sijeong. Một giọng phụ nữ vang lên. Cô bé lạch bạch chạy về phía một người phụ nữ có mái tóc màu xanh bạc hà. Ai vậy? Wayong tự hỏi. Và rồi, Seong Chan cất tiếng giới thiệu, phá tan mọi thắc mắc của Wayong. Đây là vợ và con gái tôi. Wayong chết lặng. Trong đầu cậu là một cơn bão. Cái gì? Anh đã kết hôn rồi á? Lạy chúa tôi. Có nghĩa là mình vừa đánh bầm dập Seong Chan ngay trước mặt gia đình anh ta. Khuôn mặt nhà vô địch tái mét, mồ hôi túa ra như tắm. Trong khi đó, Seong Chan đang xin lỗi vợ mình. Xin lỗi em. Anh đã để em phải lặn lội đến đây chỉ để xem anh thua. Nhưng người vợ chỉ mỉm cười, dịu dàng vuốt má chồng. Đừng nói vậy. Anh là người giỏi nhất. Cô quay sang Wayong và cũng chúc mừng cậu nữa. Rồi ánh mắt cô sắc lại. Xin lỗi á. Cậu đã hành hạ chồng tôi ra trò đấy. Wayong vội vàng cúi gập người. Tôi, xin lỗi vì điều đó. Bỗng nhiên, cô bé Sijeong bắt đầu khóc. Seong Chan vội vàng dỗ con. Ai làm con khóc thế, Sijeong? Ồ, có phải là vì chú Wayong không? Bố đoán là bố phải dạy cho chú ấy một bài học rồi. Seong Chan nháy mắt với Wayong, rồi, bốp, anh ta vỗ nhẹ vào mông Wayong. CHOUA này, bố thắng rồi. Anh ta giơ cao tay, ăn mừng như một đứa trẻ. Thấy chưa, bố đã trả thù cho con rồi. Nhưng cô bé không hề vui. Con bé lao tới, gầm lên một tiếng đầy giận dữ. Một luồng sát khí đáng sợ. Wayong nghĩ, Kapow. Một cú đấm nhỏ xinh nhưng đầy uy lực găm thẳng vào mặt Wayong. Nhà vô địch ngã ngửa ra sàn. Nó không đau, nó không hề đau chút nào, nhưng Wayong hoàn toàn sốc. Một nhiếp ảnh gia đã nhanh tay chớp lấy khoảnh khắc vàng, nhà vô địch hạng nhẹ bị hạ knock out bởi một cô bé 3 tuổi. Nâng ly vì các nhà vô địch của chúng ta. Dô, cả đội Attack đang ăn mừng chiến thắng kép. Tiếng cười nói vang vọng khắp quán. Seong Chan nói đùa rằng nhờ Wayong mà anh ta kiếm đủ tiền mua tã cho con gái. Wayong cũng không kém cạnh, không, cảm ơn anh đã làm một bao cát tốt. Em nhận được thêm tiền thưởng cũng là nhờ anh đấy. Thằng khốn, tao muốn đập mày quá đi mất. Trong khi đó, Jujin đang mắng Seung Hun vì đã lo lắng thái quá. Anh gần như làm em đau tim ngoài đó đấy. Wayong chỉ cười thầm, nhìn vào điện thoại. Cả Seong Chan và anh đều nhận được tiền thưởng màn trình diễn của đêm nhờ trận đấu nảy lửa của họ. Cuộc phỏng vấn sau trận đấu đáng lẽ đã kết thúc một cách êm đẹp. Nhưng Wayong là Wayong. Cậu ta cầm lấy micro và tuyên bố, đây không phải phong cách của tôi. Tôi sẽ đến nơi nào trả cho tôi nhiều nhất. Cậu chỉ tay lên trời, hét lớn, nhắm thẳng vào UFC, giải đấu lớn nhất thế giới. Một màn khuấy động dư luận đúng chất Wayong. Seung Hun chỉ biết lắc đầu, tôi là người duy nhất lo lắng à. Jujin thì thầm, đó là cái giá phải trả cho thái độ của anh ta đấy. Bữa tiệc kết thúc, Wayong và một vài người bạn còn ngồi lại. Seung Hun đã say ngủ gục trên bàn. Wayong vươn vai. Có lẽ đã đến lúc kết thúc một ngày rồi. Cậu định ra về thì thấy Jujin đang ngồi một mình ở một bàn khác. Cô ấy làm gì một mình vậy nhỉ? Cậu bước tới, nhưng Jujin đột nhiên đứng dậy và bỏ đi.
Nước mắt cô lăn dài trên má. Cô ấy đang khóc ư? Wyon ngạc nhiên. Cậu vội vàng đuổi theo. Cậu thấy cô đang ngồi một mình trên một chiếc ghế đá trong công viên. Tôi có thể ngồi cạnh cô được không? Wyon hỏi. Eugene không đáp.